lên không lên cho bà nhá. Xuống bà.
กินเยอะ
Ngọt hả? 12.000 một cân ngọt đấy bán cái tiền còn 2 năm rau lấy hộ em đi hả chị? Nghiêm lại. nó bán thử thoải mái mà bà ơi, làm sao bán thử thoải mái mà bán khô thôi cầm đồn này cũng thấy giá vậy nhỉ.
đấy bà? Buộc cái Buộc cái ngô này về làm gì bà? đi đốt. Để đi đốt hả bà? Cháu đi chơi à? Vâng. Thế bà lấy được 2 bó này à? Ừ. Thế để cháu hộ bà lấy về một bó nhá. Ơi lại đi lấy cả cái ngô về. Để cháu mang bó này về. Vâng, để cháu buộc ạ. Rồi bà giữ cho cháu bà. Giữ cho cháu nhé để cháu buộc. Được đấy bà. Cháu đi được. Thế bà có đi được không bà? Đi được không? Để tí cháu ra cháu vác cho bà. Để cháu lên hoặc cháu lên cho bà nhá. Lên cho bà. Được không bà? Được. Đi về bà. Bà có đi được không? Thế để cháu đợi xuống cho bà. Bà bỏ ra cháu đợi xuống cho. Bà có mệt đâu? Rồi bà. Rồi bà. Rồi bà, đi vào nhà đi. Cứ để đấy lại đi. Ôi sáng nay bà treo ngô hả bà? Đẹp quá bà nhỉ? Ngô bà treo như này nhìn đẹp hẳn bà. Bà vào nhà nghỉ ngơi đi bà. Chắc cũng khá muộn rồi đấy. Bà cứ ngồi nghỉ nhá để cháu đi nấu cơm. Nó
vườn đấy. Dạ vâng. Bà cứ nghỉ đi bà. Ba cháu bếp của cháu bà nhé. Cho bật lửa có được chưa?
Bà biết đây là món gì không bà? Chắc thêm món lần Không biết đó bà. ba không biết đâu. Thế á. Đây thế, đấy. Thế cháu bảo bà nhá. Đấy, cho thịt vào đây. Đấy. Ba mới để nó quay như đâu. Bà hơi dàn mỏng mỏng nó ra tí đấy. Đấy, bà cuốn vào đây cho nó mỏng mỏng đấy. Đấy, bà cứ cuốn vòng tròn là được bà. Đấy. Cho quay đi. Bà cứ làm đi dần dần quen bạn. Đấy, cái thứ hai bà đã cuốn đẹp rồi đấy bà. Đấy, thế hôm nào á mai kia bà lại biết làm cho cháu ăn luôn đấy. Đấy, cháu xong rồi bà. Đấy, bà xong chưa? Đấy, bà cũng xong rồi. Cái này bà quấn đẹp rồi. Thì cháu thả vào. Đấy, bà cứ để đây thì cháu thả vào chảo lại. Món này mềm cũng dễ ăn lắm bà. Thơm lắm rồi. Đây cũng xong rồi đây bà. Đợi cho tí nhá. Ôi. Bà ngồi ăn cơm đi bà. Bà phải ăn thật khỏe và mới có sức làm việc đây đúng không bà đây. Đây, bà ăn đi.
Bà ơi, bán thử xem có ngon không bà nhá. Bán món mới. Bán đi. Ngon lắm. Chà, ngon thì bà ăn nhiều vào nhá. Ui, ngon lắm. Ăn đi. Vâng cháu xin. Đó. Bà ăn đi nhá, nhiều lắm bà ăn đi.